ráng đánh tới 7-8 phút gì coi nó có ra cái gì không. "2,000 years later." Khác loại này chắc là đảm bảo là chìm. Trời ơi. Chìm liệm hả? Chìm liệm. Đánh là biết rồi, lỏng lét rồi mà. Wow. Úi giời ơi. Thật là đáng sợ. Dành cho những bạn nào bị fail giống mình thì đây là Dagolna ngược nha.